phát âm tiếng Việt rất là khó. Nhưng mà anh phát âm rất là tốt. Thôi mà. Công tốt cho chồng. Anh tên là Jack. Anh đến từ Mỹ, nhưng mà anh sinh ra ở Trung Quốc. Hôm nay là 4 tháng rồi. Anh đã đi nhiều nơi rồi. 3 năm trước anh thuê một xe mô tô ở Hà Nội, và trong 1 tháng anh chạy xe từ Hà Nội đến Sài Gòn. Một mình hả? Một nửa là một mình, nửa còn lại là với vợ. Anh sẽ không bao giờ quen thời tiết ở Việt Nam rất là nóng và rất là khó chịu và mới điều. Anh yêu đồ ăn Việt Nam. Đồ ăn Việt Nam là có thể là đồ ăn anh thích nhất của tất cả thế giới. Ốc hả? Ốc và nem nướng và hành bún và rất nhiều món. Thích nhiều mà. Nhưng mà ốc là số 1 và nem nướng là số 2. Lần đầu tiên anh cảm thấy là rất giống tiếng Quảng Đông. Anh thấy tiếng Việt và tiếng Quảng Đông giống hơn tiếng Trung. Tất cả đều từ giống nhau. Ví dụ lì xì, tiếng Quảng Đông là giống nhau lì xì. Anh không sợ, anh cũng không nhớ được, không có kỹ năng nhớ tốt. Anh cũng thể phát âm tiếng Việt rất là khó. Nhưng mà anh phát âm rất là tốt. Thôi mà. Tiếng Việt có nhiều âm, tiếng Anh và tiếng Trung không có. Nên có một số từ anh không phát âm giỏi được. Chỉ một ví dụ 1, 2, 3 điều xin chào. Chỉ vậy. Tại vì có nhiều lý do, nhưng mà nhiều cái người Việt anh muốn nói chuyện với họ bằng tiếng Việt, và anh cũng rất thích cuộc sống ở Việt Nam và văn hóa Việt Nam. Và có thể anh sau này anh muốn về hưu ở Việt Nam. Với lại gia đình của vợ anh không biết tiếng Anh, cũng không biết tiếng Trung, vì vậy anh không giao tiếp với họ được. Anh học ngôn ngữ khác rất là khó. Anh phải có giáo viên đọc sách, học ngữ pháp ở trường. Anh không xem TV, nghe nhạc được. Anh phải có người dạy. Anh thấy là rất là hữu dụng. Trước khi anh bắt đầu học tiếng Việt ở VS, anh không biết tiếng Việt gì hết. Nhưng mà bây giờ anh có thể nói chuyện chút xíu được, và đi nhà hàng một mình, giao tiếp được và mua đồ được. Của hàng và của hàng. Hai của hàng. Cả hai đều vừa giỏi vừa đẹp. Nghe là khó nhá. Nó lừa đảo anh cũng thấy nghe là khó nhá. Cái này sai hả? Sai hả? Anh có thể anh có vấn đề với cái. Anh cũng đang học tiếng Tây Ban Nha. Anh cũng thấy nghe là phần khó nhất. Có một lần tuần trước anh đi Hội An để đi chơi và chụp hình. Anh hỏi nhân viên bằng tiếng Việt và nhân viên bảo rất là anh được anh biết nói tiếng Việt. Có một lần anh thích đi nhảy social, đi salsa và chặt. Sau khi anh nhảy xong, anh đi ăn với bạn. Có một lần anh hỏi bạn, anh muốn nói chút nữa, nhưng mà anh không biết, không nhớ được chút nữa. Anh nói là sau này mình đi ăn. Và bạn Khoan rất là confused. Sau này khi nào và có điều lần
Nhưng mà lần này là memorable nhé. Có điều nhưng mà có thể không tốt cho chỗ. Backwards hả? Bad words. Anh thích chửi người bằng tiếng Việt. Sau khi anh về Mỹ, anh sẽ nói chuyện nhiều với gia đình và anh chắc chắn sẽ về lại Việt Nam sau này. Nghỉ hưu. Tiếp tục học tiếng Việt. Sau khi anh về lại anh sẽ học lại với BLS. Học ở BLS. Có giáo viên tốt, có giáo viên dạy giỏi là học cũng rất là quan trọng. Và kết bạn với người Việt đi ăn chơi nhiều với họ. Anh khuyên mọi người đến Việt Nam để tham quan Việt Nam và tham quan văn hóa Việt Nam và ăn món đồ ăn Việt Nam rất là ngon và người Việt rất là thân thiện. Việt Nam là một nơi rất là dễ chịu. Ok, em cảm ơn anh nhiều. Cảm ơn em.